Ung thư ruột là tình trạng bệnh bắt đầu ở ruột già. Ung thư ruột còn được gọi là ung thư ruột kết hoặc ung thư đại trực tràng vì nó cũng có thể ảnh hưởng đến ruột kết và trực tràng. Hầu hết các bệnh ung thư ruột đều phát triển từ các tế bào tiền ung thư, hay còn gọi là polyp. Không phải tất cả các polyp đều sẽ trở thành ung thư. Nhưng các bác sĩ thường sẽ có xu hướng loại bỏ các khối này để ngăn ngừa ung thư. Ung thư đại tràng giai đoạn 1. Ở giai đoạn 1, khối u có kích thước cụ thể, có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Lúc này khối u đã phát triển qua lớp niêm mạc xuống lớp dưới niêm của đại tràng. Tuy nhiên giai đoạn này chỉ xâm lấn tại chỗ mà chưa di căn theo đường bạch huyết cũng như đường máu. Bên cạnh khám sàng lọc, có một số cách có thể áp dụng để giảm nguy cơ mắc phải căn bệnh nguy hiểm này. Trong đó, nhận biết các dấu hiệu và triệu chứng của ung thư ruột, theo dõi sự thay đổi của cơ thể và đi khám kịp thời có thể giúp phòng ngừa nguy cơ mắc ung thư ruột. 7 triệu chứng điển hình của ung thư ruột. Số 1. Mệt mỏi và căng thẳng, chóng mặt. Mệt mỏi do ung thư đại tràng thường liên quan đến thiếu máu do mất máu trong phân. Người bệnh cảm thấy kiệt sức ngay cả khi đã nghỉ ngơi, đồng thời suy nhược cơ thể một cách nhanh chóng mà không rõ nguyên nhân. Số 2. Chán ăn, đầy bụng. Khó tiêu, đầy trướng bụng trên vùng rốn, ăn không ngon là tình trạng thường thấy ở người bệnh ung thư đại tràng. Tình trạng này kéo dài khiến cơ thể mệt mỏi. Số 3. Chảy máu từ hậu môn hoặc thấy máu trong phân. Khi phân đi qua khối u không chỉ làm cho chúng thay đổi về kích cỡ mà chúng còn gây nên hiện tượng chảy máu. Đại tiện kèm máu đỏ tươi, nhỏ giọt, phủ lên phân là triệu chứng phổ biến nhất của ung thư trực tràng. Tuy nhiên có một sự trùng hợp là nhiều người sẽ nhầm lẫn triệu chứng này với các dấu hiệu của bệnh trĩ và cuối cùng tự để bệnh phát triển quá lâu dẫn đến bệnh ngày càng nặng. Số 4. Cân nặng giảm bất thường. Nếu cơ thể giảm cân bất thường, không rõ nguyên nhân thì bạn cũng không nên coi thường. Rất có thể đó là dấu hiệu của ung thư, nhất là ung thư đại tràng, dạ dày hoặc các bộ phận khác liên quan đến đường tiêu hóa. Số 5. Co thắt dạ dày. Nếu những cơn co thắt đó đi kèm cảm giác đau thì có thể khối u đã đi chọc vào thành ruột và hình thành nên bệnh ung thư đại trực tràng một cách nghiêm trọng. Số 6. Táo bón. Nếu đi ngoài ít hơn 3 lần trong một tuần, bạn đã mắc chứng táo bón. Tuy nhiên triệu chứng này có thể xuất hiện ở những bệnh lý đường tiêu hóa thông thường khác. Số 7. Đi ngoài phân nhỏ. Đi ngoài phân nhỏ là một dấu hiệu chứng tỏ trên đường đào thải ra bên ngoài, phân của bạn đã gặp phải những vật cản khác trong đường tiêu hóa, làm cho hình dạng và kích cỡ của phân bị biến dạng thay đổi. Những vật cản đó có thể là các khối u đang được hình thành trong ruột kết. Các yếu tố nguy cơ của ung thư ruột. Bạn có nguy cơ bị ung thư ruột cao hơn nếu bạn có một hoặc nhiều yếu tố nguy cơ sau. Trên 50 tuổi. Có tiền sử gia đình về căn bệnh này. Có tiền sử polyp đường ruột. Bệnh viêm ruột mãn tính hoặc viêm loét đại tràng. Bệnh tiểu đường loại 2. Có lối sống không lành mạnh, hút thuốc, thừa cân hoặc béo phì và không tập thể dục thường xuyên. Khi nào bạn cần gặp bác sĩ? Bạn cần gặp bác sĩ càng sớm càng tốt ngay khi phát hiện những dấu hiệu ung thư đại tràng. Ung thư đại tràng không được phát hiện và điều trị kịp thời có thể lây lan sang các cơ quan khác trong hệ tiêu hóa và thậm chí cả gan. Trong một số ít trường hợp, bệnh có thể di căn đến phổi, não và xương.